Tôi đang ăn chay, không thể ăn những món có thịt động vật. Nhang và nến trong tiếng Thái gọi là mẹ của anh ấy thích đi chùa để cầu mong may mắn. 9 vật phẩm phổ biến mà người Thái thường dùng để cúng dường. Chao là một loại đậu phụ lên men. Cấu trúc câu làm một việc gì đó một cách thường xuyên, đều đặn. Sawadee-kha, mình là Thỏ học tiếng Thái và đây là bài học từ vựng tiếng Thái về Phật giáo. Từ vựng đầu tiên là ăn chay, trong tiếng Thái gọi là kin chê. Kin nghĩa là ăn và chê nghĩa là chay. Ví dụ nhưการกินเจหมายถึงการที่ไม่กินอาหารทำจากสัตว์ có nghĩa là ăn chay nghĩa là không ăn những thức ăn làm từ động vật. Và để nói về việc ăn chay trường thì người Thái sẽ dùng một từ vựng khác, đó là măng xạ quý rách. Đọc nhanh là măng xạ quý rách. Ví dụ nhưในสมัยนี้หลายคนกินมังสวิรัติเพื่อสุขภาพ. Ngày nay có rất nhiều người ăn chay trường vì sức khỏe. Trong tiếng Thái Lan, đồ ăn chay, thức ăn chay gọi là a hản chê. Ví dụ như a hản chêไม่ได้มีแค่ผัก, có nghĩa là đồ ăn chay không chỉ có mỗi rau. Đồ ăn chay của Thái thường được làm từ tau hu, nghĩa là đậu hũ, hệt, nghĩa là nấm, thùa lưỡng, nghĩa là đậu nành, thùa khiểu, nghĩa là đậu xanh, thùa lý sủng, nghĩa là đậu phộng, thùa ngo, nghĩa là giá, đỗ, cùng nhiều loại rau khác nhau. Và đặc biệt khi nói đến đồ ăn chay thì không thể nào thiếu chao. Trong tiếng Thái Lan, chao gọi là tau hu dí. Tau hu dí เป็นเต้าหู้หมักชนิดหนึ่งซึ่งเป็นอาหารยอดนิยมของชาวกวางตุ้งและชาวเวียดนาม Chao là một loại đậu phụ lên men, là một món ăn được ưa chuộng của người Quảng Đông và người Việt Nam. Và tàu hũ kỳ được gọi là phòn tau hu phèn. Nước tương, xì dầu trong tiếng Thái gọi là xì yếu khảo. Và hắc xì dầu thì được gọi là xì yếu đâm. Từ vựng tiếp theo là đồ ăn mặn. Đồ mặn ở đây không có nghĩa là có vị mặn, mà nó được hiểu theo nghĩa là thức ăn được làm bằng thịt, cá, không thể ăn chay. Trong tiếng Thái, đồ ăn mặn theo ý nghĩa này được gọi là a hản khao. A hản nghĩa là thức ăn và khao nghĩa là có mùi tanh. เพื่อนของฉันเป็นมังสวิรัติ เธอไม่ชอบกินอาหารข้าว. Bạn của tôi là người ăn chay trường. Cô ấy không thích ăn đồ mặn. Các loại thịt của động vật được gọi chung là nứa sạch. Nứa là từ mà người Thái thường dùng để gọi chung về các loại thịt. Trong một số trường hợp, người ta sẽ hiểu nghĩa nứa nghĩa là thịt bò. Vì vậy, để tránh nhầm lẫn, bạn có thể nói rõ ràng là nứa vua là thịt bò, nứa mũ là thịt heo. Nếu bạn muốn hỏi người Thái là thức ăn này có thịt không ạ? Thì trong tiếng Thái bạn có thể nói là a hản ní mi nứa sạch mấy khá? Hoặc là a hản ní xài nứa sạch mấy khá? Hoặc là mi nứa sạch nay a hản ní mấy khá? Tôi đang ăn chay, không thể ăn những món có thịt động vật. ฉันกำลังกินเจ กินอาหารที่มีเนื้อสัตว์ไม่ได้ค่ะ. Tiếp theo, những người ăn chay theo chế độ ăn chay nghiêm ngặt cũng thường tránh ăn gạ thiêm, nghĩa là tỏi. Lạc kiêu hay còn gọi là gạ thiêm thôn chin, chính là củ kiệu. Tôn hỏm nghĩa là hành lá.
Hủa hõm hay còn gọi là hõm dày, nghĩa là củ hành tây. Cui chai là hẹ, khày nghĩa là trứng, nôm nghĩa là sữa. Lãi khôn chưaว่ากระเทียมมีกลิ่นรุนแรงกระทบต่อธาตุไฟในกาย. Nhiều người tin rằng tỏi có mùi nồng làm ảnh hưởng đến năng lượng hỏa trong cơ thể. Từ vựng tiếp theo là hành động cúng dường cho nhà sư. Trong tiếng Thái gọi là tặc bạt. Tặc dùng để chỉ hành động múc thức ăn và bạt nghĩa là cái bát khất thực của nhà sư. Vì vậy, tặc bạt thường được dịch là cúng dường cho nhà sư. Ngoài ra, chúng ta cũng có thể sử dụng từ xày bạt. ด็กๆ กำลังตักบาตร กับคุณยาย có nghĩa là những đứa trẻ đang cúng dường cho nhà sư cùng với bà ngoại. เราควรตักบาตรด้วยความศรัทธา có nghĩa là chúng ta nên cúng dường với lòng thành tâm. ความศรัทธา có nghĩa là lòng thành tâm. Tiếp theo là một cấu trúc ngữ pháp vô cùng phổ biến, dùng để nói về việc làm một việc gì đó một cách đều đặn, thường xuyên. Đó là เป็นประจำ ทุก cộng cho วัน สัปดาห์ เดือน ปี Ví dụ như ครอบครัวนี้ใส่บาตรเป็นประจำทุกเดือน có nghĩa là gia đình này cúng dường thường xuyên vào mỗi tháng. ฉันเรียนภาษาไทยเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ Tôi học tiếng Thái thường xuyên vào mỗi ngày Chủ nhật. Tiếp theo là 9 vật phẩm phổ biến mà người Thái thường sử dụng đểตักบาตร. Đó là ข้าวสาร nghĩa là gạo. Đây là một loại thực phẩm chủ yếu của người Thái Lan và nó cũng là món đồ cúng dường cơ bản, tượng trưng cho sự sung túc và nuôi dưỡng. Vật phẩm cúng dường phổ biến thứ hai là อาหารแห้ง có nghĩa là món ăn khô như là bánh quy, trái cây sấy khô và các loại hạt. Vật phẩm thứ ba thường được cúng dường là ผลไม้ nghĩa là trái cây tươi. น้ำ nghĩa là nước. ขนม bánh ngọt. ของใช้จำเป็น nghĩa là các vật dụng thiết yếu dùng để sinh hoạt hàng ngày dành cho các nhà sư. Vật phẩm cúng dường phổ biến tiếp theo là ดอกไม้ nghĩa là hoa. ธูป nghĩa là nhang. เทียน nghĩa là nến. Các vật phẩm dùng đểตักบาตรcó thể được thay đổi tùy theo khả năng tài chính của người muốnตักบาตรvà truyền thống của chùa. Tụi mình thử đặt câu có các từ vựng này nha. เช้านี้ฉันตักบาตรด้วยข้าวสารและอาหารแห้ง có nghĩa là sáng nay tôi cúng dường với gạo và thức ăn khô. ดอกไม้ ธูป เทียน เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการตักบาตร. Hoa, nhang và nến là những vật dụng cần thiết đối với việc cúng dường. Từ vựng tiếp theo là ขอพร nghĩa là cầu xin, cầu nguyện. วัด nghĩa là chùa. แม่เขาชอบไปวัดเพื่อขอพร có nghĩa là mẹ của anh ấy thích đi chùa để cầu mong may mắn. Và trong tiếng Thái Lan, động từ thắp nhang, thắp nến gọi là จุดธูป จุดเทียน. คุณแม่จุดธูปเพื่อขอพรจากพระพุทธเจ้า. Mẹ thắp nhang để cầu xin sự phù hộ từ Đức Phật. พระพุทธเจ้า đọc nhanh là พระพุทธเจ้า có nghĩa là Đức Phật các bạn nha. Tiếp theo, khói nhang gọi là ควันธูป bầu không khí gọi là บรรยากาศ linh thiêng gọi là ศักดิ์สิทธิ์ ควันธูปเทียน
Sang Banyakad anh sặc xịt nay quách. Khói nhang và nến tạo nên bầu không khí linh thiêng trong chùa. Trong phần tiếp theo, tụi mình sẽ tìm hiểu chi tiết hơn về từ vựng tiếng Thái, chủ đề Phật giáo. Nhớ nhấn like và đăng ký kênh Thỏ học tiếng Thái nè. Hẹn gặp lại bạn trong phần 2 nha.